Xin chào các bạn. Nếu chỉ nhìn qua bản đồ, tỉnh Brevihir của Campuchia chẳng khác gì một vùng đất nằm bên lề vì xa xôi hẻo lánh và im lìm như thể bị lịch sử bỏ quên. Nhưng nếu lật ngược câu chuyện thì nơi đây lại là điểm nóng khiến cả Campuchia lẫn Thái Lan phải đưa quân ra sát biên giới chỉ vì một ngôi đền cổ nằm treo leo giữa vách đá. Brevihir không chỉ là câu chuyện của một tỉnh vùng biên mà nó là câu chuyện về một đất nước chùa tháp thu nhỏ, nơi hội tụ của quá khứ vĩ đại, thực tại nhức nhối và những khát vọng tương lai đầy bất trắc. Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về vùng đất này nha. Tàn tích của một đế chế. Nếu có một nơi nào đó ở Campuchia có thể kể lại trọn vẹn câu chuyện về vinh quang và suy tàn của đế chế Khmer thì không đâu khác chính là tỉnh Brevihir. Trong cái im lìm của rừng núi phía Bắc, nơi những con đường đất đỏ lặng lẽ cắt qua những ngọn đồi và sườn dốc, vẫn còn đó một dấu tích đầy uy nghi, chính là ngôi đền Brevihir. Đây không chỉ là một dấu tích kiến trúc mà là ký ức sống động của một nền văn minh từng làm chủ gần như cả Đông Nam Á lục địa. Từ thế kỷ thứ 9 trở đi, khi vua Yasovarman đệ nhất lập nên kinh đô tại Angkor, ông cũng đồng thời mở rộng vùng ảnh hưởng về phía Bắc. Trong đó, việc xây dựng đền Brevihir không chỉ là hành động tôn giáo đơn thuần mà là một chiến lược chính trị rõ ràng với mục đích kiểm soát khu vực Dang Rech, đóng vai trò như bức tường phòng thủ tự nhiên bảo vệ thủ đô về phía Bắc. Nói một cách khác, Brevihir từng là vùng đệm quân sự, tôn giáo, hành chính. Những bậc đá chạm khắc cầu kỳ của ngôi đền là biểu tượng rõ rệt nhất cho điều đó. Nhưng đây không phải là duy nhất, cả khu vực này còn tồn tại nhiều dấu tích khác như di chỉ khảo cổ đền Koke, từng là kinh đô của đế chế Khmer trong một thời gian ngắn vào thế kỷ thứ 10, với tên gọi là Lingapura. Đồng thời, nơi đây còn là nơi được giới quý tộc xây dựng thành lũy để củng cố quyền lực hoặc chuẩn bị cho những giai đoạn chuyển giao chính trị. Cùng với đền đài thì cách tổ chức dân cư, hệ thống thủy lợi cổ, dấu vết của các con đường đá xưa, tất cả đều cho thấy Brevihir không phải là vùng đất hoang sơ mà từng là phần máu thịt của một vương triều mạnh mẽ. Hơn nữa, các khảo cổ học gần đây đã phát hiện hàng loạt kênh dẫn nước, bờ đê và ao hồ nhân tạo cổ, cho thấy dân cư Khmer xưa không hề xem nhẹ vùng đất này. Họ đưa kỹ thuật thủy lợi từ vùng trung tâm lên núi, cải tạo những vùng đất dốc, khai thác đất đỏ ba gian và tạo ra khu vực nông nghiệp trên cao nguyên. Vào thời kỳ cực thịnh từ khoảng thế kỷ 10 đến thế kỷ 12 dưới thời vua Suryavarman đệ nhất và sau đó là vua Suryavarman đệ nhị, đế chế Khmer vươn đến đỉnh cao quyền lực với lãnh thổ trải dài từ vịnh Thái Lan dọc theo sông Mekong, từ Biển Đông đến Biển Andaman. Ngoài ra, vùng Brevihir đóng vai trò như tiền trạm trong hệ thống phòng thủ tự nhiên, đồng thời cũng là hành lang văn hóa nối từ trung tâm xuống các vùng cao nguyên đến Lào và Thái Lan ngày nay. Điều đó có thể thấy rõ qua con đường hoàng gia cổ đại nối từ Angkor lên Koke, từ đó đi tới Sretapura, thủ đô đầu tiên của Vương quốc Chân Lạp, mà ngày nay là di tích Wat Phu nằm trên lãnh thổ Lào. Con đường ấy vừa là tuyến vận chuyển vật liệu và quân lương, vừa là hành lang truyền bá văn hóa nghệ thuật, tôn giáo ra toàn vùng Đông Nam Á lục địa. Các vua Khmer không ngừng khẳng định quyền lực của mình thông qua tôn giáo, và cụ thể là việc xây dựng đền thờ các vị thần như Shiva hay Vishnu, cùng với các dạng kiến trúc mang yếu tố linh thiêng trong tín ngưỡng, từ đạo Hindu cho tới Phật giáo. Với người Khmer, đền đài không chỉ là nơi thờ cúng mà còn là bản tuyên ngôn chính trị. Ai dựng được đền lớn hơn, cao hơn, gần trời hơn, kẻ đó sẽ chứng tỏ được thiên mệnh. Và vùng Brevihir với vị trí trên đỉnh trời nhìn xuống thiên hạ là nơi lý tưởng để làm điều đó. Nhưng lịch sử không bao giờ là con đường thẳng mà nó có rất nhiều khúc cua. Khi bước vào giữa thế kỷ 13, dưới thời vua Jayavarman đệ bát thì đế chế Khmer bắt đầu suy yếu. Cho đến thế kỷ 15, khi vương quốc Xiêm của người Thái cướp phá kinh đô Angkor thì nó chính thức suy tàn. Kể từ đó, vùng phía bắc hồ Tonle Sap dần bị bỏ hoang, còn trung tâm chính trị và phần lớn dân số chuyển về phía nam. Những khu đền trên vùng cao như Brevihir rơi vào quên lãng, không còn người tu hành và cũng không còn nghi lễ, trong khi rừng núi bắt đầu nuốt dần từng bậc đá và từng hành lang điêu khắc. Đến thế kỷ 19, khi người Pháp đặt chân đến Đông Dương với mục đích khai thác tài nguyên, họ đã tìm thấy khu vực đền và tiến hành chiến dịch khảo cổ. Cũng trong thời gian này, người Pháp đã vẽ lại bản đồ và xác định biên giới với Thái Lan dựa trên dãy Dang Rech. Nhưng sự phân chia không hoàn toàn rõ ràng đã vô tình gieo mầm cho các tranh chấp chủ quyền về sau. Vào năm 1962, Tòa án Công lý Quốc tế, gọi tắt là ICJ, đã phán quyết nơi đây thuộc về Campuchia, bất chấp sự phản đối quyết liệt từ Thái Lan.
Do đó, thay vì trở thành một trung tâm bảo tồn di sản vùng biên, Breiðvíkir lại trở thành nơi mà tàn tích của đế chế bị giằng xé giữa các quốc gia hiện đại. Trong khi đền chính được UNESCO công nhận, thì phần lớn những cấu trúc phụ trợ, bao gồm nền nhà, đền nhỏ, cùng các đoạn đường đá lại bị bỏ mặc. Nhiều khi nằm lọt thỏm trong rừng rậm không người hoặc nằm trong vùng tranh chấp quân sự. Ngày nay, khi nhìn vào bản đồ tỉnh Breiðvíkir, ta không chỉ thấy một đơn vị hành chính của Campuchia nằm gần biên giới Thái Lan, mà còn đang nhìn vào một lát cắt thời đại của một đế chế từng huy hoàng. Những gì còn lại không chỉ là đá, mà là một hệ sinh thái văn hóa bị mất mối liên kết. Một đế chế có thể suy tàn, nhưng hệ thống đền đài và ký ức thì vẫn còn đó, vì chúng khắc lên từng phiến đá và len vào từng phiến rêu phủ. Địa lý tỉnh Breiðvíkir sở hữu diện tích 13.788 km² và tọa lạc ở phía bắc Campuchia. Breiðvíkir là một trong số ít tỉnh sở hữu biên giới với cả hai nước láng giềng, gồm Thái Lan ở phía tây bắc khoảng 129 km và Lào ở phía đông bắc khoảng 140 km. Ngoài ra, ở phía đông giáp với tỉnh Stung Treng, phía nam giáp với tỉnh Kampong Thom, còn phía tây giáp với hai tỉnh là Oda Miên Chây và Siem Reap. Vị trí này vừa mang tính địa chính trị đặc biệt, vừa là điểm nút giao nhau giữa nhiều nền văn hóa, dòng chảy thương mại và cả những ranh giới lịch sử chồng chéo kéo dài hàng thế kỷ. Đi sâu hơn vào địa hình, Breiðvíkir được định hình bởi 3 vùng rõ nét. Đầu tiên là vùng núi và cao nguyên phía Bắc. Nó kéo dài theo dãy núi Đăng Rếch, tạo thành biên giới tự nhiên giữa Campuchia và Thái Lan. Đây là nơi địa hình đột ngột dâng cao, tạo thành vách đá dựng đứng và cũng là địa điểm tọa lạc của đền Breiðvíkir, một kiệt tác kiến trúc Khmer cổ nằm trên đỉnh vách đá cao khoảng 525 m so với vùng đồng bằng Campuchia bên dưới. Với địa hình độc đáo này thì từ thời cổ đại, người Khmer đã tận dụng lợi thế phòng thủ tự nhiên để xây dựng ngôi đền như một cột mốc văn hóa cũng như khẳng định quyền lực. Nhưng đồng thời cũng khiến nơi đây trở thành điểm nóng tranh chấp, bởi chỉ cần nắm trong tay khu vực này là có thể khống chế toàn bộ giải đồng bằng phía dưới. Thứ hai là vùng Trung Du và đồi thấp. Vùng này kéo dài từ chân núi Đăng Rếch xuống phía nam, nơi phân bố chủ yếu dân cư và các hoạt động nông nghiệp tự cung tự cấp. Khác với sự phồn thịnh của vùng đồng bằng sông Mekong hay sông Tonle Sap lân cận, khu vực này mang dáng dấp của một vùng bán sơn địa còn hoang sơ với nhiều nơi chưa được khai phá. Thực tế, địa hình lồi lõm và kết cấu đất pha cát, sỏi đá đã khiến việc canh tác gặp nhiều khó khăn, nhất là trong mùa khô kéo dài từ tháng 12 đến tháng 4. Nhiều thôn bản ở vùng Trung Du chỉ có đường đất, mùa mưa lầy lội và mùa khô thì bụi mù. Giao thông ngắt quãng và thương mại hạn chế đã làm chậm tiến trình phát triển của nơi này so với các tỉnh đồng bằng phía Nam. Thứ ba là khu vực rừng rậm và vùng đất thấp ở phía đông nam của tỉnh, nơi giáp ranh với các tỉnh Stung Treng và Kampong Thom. Đây là vùng giàu tài nguyên sinh học và vẫn còn nhiều khu rừng nguyên sinh chưa bị tác động mạnh bởi con người. Trong đó, nổi bật nhất là rừng Prey Lang, một khu rừng mưa nhiệt đới đất thấp hiếm hoi còn sót lại ở Đông Nam Á, với diện tích là 9.000 km². Tuy nhiên, cũng chính tại đây, các hoạt động khai thác lâm sản trái phép đã và đang diễn ra âm ỉ trong nhiều năm qua. Rừng rậm của Breiðvíkir không chỉ là lá phổi xanh mà còn là ngân hàng tài nguyên mà nhiều nhóm lợi ích tìm cách khai thác. Nhưng do địa hình khó tiếp cận, hệ thống kiểm soát lỏng lẻo và nhân lực mỏng, chính quyền địa phương gặp không ít khó khăn trong việc bảo vệ cũng như ngăn chặn tình trạng phá rừng trái phép. Bên cạnh đó, không thể bỏ qua hệ thống sông suối trong tỉnh. Breiðvíkir không được hưởng nhiều lợi ích từ sông Mekong vì ở đây chỉ có các nhánh nhỏ chảy về phía đông của tỉnh. Dù vậy thì tỉnh này vẫn được nuôi dưỡng bởi nhiều con suối nhỏ và phụ lưu, trong đó đáng chú ý là sông Stung Sen, dòng chảy góp phần hình thành các vùng canh tác ven sông và là nguồn cung cấp nước chủ yếu cho sinh hoạt lẫn nông nghiệp. Tuy nhiên, vào mùa khô trong những năm gần đây, lượng nước giảm mạnh đã khiến hàng loạt khu vực rơi vào tình trạng thiếu nước trầm trọng. Còn trong mùa mưa thì lũ quét từ vùng núi tràn xuống làm hư hại đường xá và ruộng vườn. Nơi đây còn ảnh hưởng bởi khí hậu nhiệt đới gió mùa đặc trưng của Campuchia, với mùa mưa kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10, còn mùa khô khắc nghiệt, nắng gắt và thiếu nước từ tháng 11 đến tháng 4 năm sau. Nhưng biến đổi khí hậu trong những năm gần đây cũng khiến chu kỳ thời tiết trở nên thất thường, qua đó làm tăng rủi ro cho sản xuất nông nghiệp vốn đã mong manh tại vùng đất này. Địa lý của Breiðvíkir còn tác động mạnh đến các yếu tố nhân khẩu học và quản lý hành chính. Tính đến năm 2024, dân số ở đây đạt khoảng 249.973 người, với mật độ là 18 người trên 1 km². Nhưng nếu nhìn kỹ, chúng ta sẽ thấy khu vực này không chỉ thưa mà còn rất phân mảnh. Dân cư không tập trung thành cụm đô thị lớn mà sống rải rác ở các xã nhỏ ven đường, quanh đền
hoặc dọc theo các vùng đất thấp có nước. Trong đó, thành phố Breiðvíkir dù là thủ phủ của tỉnh nhưng cũng chỉ có khoảng 24.000 dân, quy mô đô thị hóa thấp và dịch vụ hạn chế. Ngoài thị trấn này, hầu hết các khu dân cư còn lại đều thuộc dạng nông thôn hoặc vùng sâu vùng xa. Điều kiện sống ở đây chênh lệch rất rõ so với phần còn lại của đất nước khi có tới 80% dân số là nông dân. Một điểm đáng lưu ý khác là yếu tố địa chất. Vùng núi Dangrek ở khu vực tỉnh Breiðvíkir, ngoài giá trị cảnh quan và lịch sử, còn có nhiều đỉnh được hình thành từ đá sa thạch và chứa đựng nhiều loại đá quý như là sapphire cùng với khoáng sản và cả mỏ đá vôi. Chính quyền đã tiến hành thăm dò và riêng khu vực Phnom Dek đã có trữ lượng từ 5 đến 6 triệu tấn quặng sắt chất lượng cao. Vì lợi nhuận trước mắt nên nhiều hoạt động khai thác đá quý không có giấy phép đã diễn ra và người trực tiếp làm điều đó là người dân địa phương. Hoạt động này có tính chất hai mặt khi nó có thể tạo nguồn thu và công ăn việc làm nhưng lại đe dọa nghiêm trọng đến cảnh quan thiên nhiên, di sản văn hóa và hệ sinh thái rừng. Đặc biệt, yếu tố địa lý của Breiðvíkir còn có giá trị chiến lược quân sự then chốt. Với địa hình cao nguyên áp sát vùng đồng bằng, nếu đứng ở tỉnh Dangrek, bạn có thể quan sát toàn bộ khu vực rộng lớn phía Nam Thái Lan và Bắc Campuchia. Trong lịch sử, cả quân Khmer Đỏ lẫn lực lượng quân đội Thái đều từng xem đây là vị trí phòng thủ và tấn công lý tưởng. Ngày nay, dù các bên đều tuyên bố muốn hòa bình và ổn định biên giới, nhưng việc xây chốt, điều binh, dựng hàng rào vẫn diễn ra âm thầm dọc theo đường phân giới chưa được xác định chính xác hoàn toàn. Địa hình hiểm trở khiến mỗi ngọn đồi và mỗi cao điểm đều có khả năng trở thành một vị trí quân sự nhạy cảm. Đó là lý do mà khu vực này vẫn luôn được xem là điểm nóng tiềm tàng. Vùng đất nghèo trên đống vàng di sản. Có một nghịch lý mà ai cũng nhìn thấy khi nhắc đến tỉnh Breiðvíkir của Campuchia, đó là vùng đất sở hữu một trong những di sản kiến trúc, văn hóa vĩ đại nhất Đông Nam Á, nhưng lại rất nghèo. Ngay dưới chân đền Breiðvíkir là những ngôi làng lụp xụp, đường đất đỏ ngoằn ngoèo, trẻ con chạy chân trần giữa bụi mù và người dân sống lay lắt bằng canh tác nhỏ lẻ, khai thác gỗ hay làm thuê thời vụ. Theo thống kê, GDP của tỉnh vào năm 2022 đạt 327,95 triệu đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người là 1.125 đô la Mỹ. Nền kinh tế ở đây phụ thuộc 85% vào canh tác và 15% vào các hoạt động khác như chăn nuôi, trồng rừng, thậm chí là các hoạt động bất hợp pháp như buôn gỗ quý cũng như khai thác trái phép tài nguyên thiên nhiên. Nhưng việc phát triển nông nghiệp tại Breiðvíkir chưa bao giờ là dễ dàng vì khi trời mưa thì lúa nảy mầm, trời hạn thì đất khô nẻ. Tỉnh này lại không có hệ thống tưới tiêu ổn định, không có hạ tầng bảo quản nông sản và cũng không có đường vận chuyển hiệu quả ra thị trường lớn. Do đó, người dân chỉ có thể dựa vào lúa là chính. Họ còn trồng thêm khoai mì, đậu nành và vài loại rau theo mùa, nhưng chủ yếu vẫn là tự cung tự cấp hoặc bán ra chợ nhỏ trong vùng. Giá trị kinh tế tạo ra cực kỳ thấp với lợi nhuận gần như bằng không nếu trừ đi chi phí hạt giống, phân bón và thuê máy cày. Nhiều hộ gia đình đôi khi còn lâm vào cảnh lỗ vốn, phải bán trâu bò để trả nợ vụ mùa trước. Tuy nhiên, tính đến cuối năm 2024 thì câu chuyện có phần khởi sắc khi sắn, lúa mì và điều đã mang về cho tỉnh 170 triệu đô la Mỹ. Một bộ phận người dân khác bám lấy rừng để sống. Không có nhiều lựa chọn trong sinh kế, họ đành phải khai thác gỗ quý, lấy mật ong, đào thảo dược hay đánh bắt cá ở các dòng suối rừng. So hành với việc kiếm tiền hợp pháp từ rừng thì cũng có một bộ phận thực hiện các hoạt động khai thác không có giấy phép. Vào năm 2022, chính quyền tỉnh đã thu giữ được hơn 2.000 mét khối lâm sản ngoài gỗ, trong khi Cục Lâm nghiệp Breiðvíkir đã xử lý 19 trường hợp phá rừng cũng như chiếm dụng 14,45 km vuông đất công trái phép. Đáng nói tình trạng này diễn ra dai dẳng vì người dân không có công ăn việc làm ổn định, còn lực lượng kiểm lâm thì vừa thiếu người, vừa thiếu thiết bị. Dù chính quyền nhiều lần tuyên bố đóng rừng nhưng chưa bao giờ dẹp được tận gốc. Đằng sau những cánh rừng là những cánh tay yếu ớt đang tìm cách sinh tồn và khi sự sống còn gắn liền với rừng thì cấm đoán đơn thuần sẽ không bao giờ hiệu quả. Nói một cách công bằng, không phải Breiðvíkir không có tiềm năng phát triển, bởi nếu nhìn từ góc độ du lịch và văn hóa, đây là kho báu chưa được mở. Ngoài ngôi đền Breiðvíkir nổi tiếng nằm sát biên giới Thái Lan đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới từ năm 2008, thì còn có cả một chuỗi di tích cổ khác như cố đô Cô Kê hay quần thể Prekan Kampong Svai. Mỗi điểm đến đều là một mảnh ghép trong câu chuyện hào hùng của thời kỳ Angkor cổ đại. Đáng lẽ đây phải là tuyến hành lang du lịch di sản Khmer cổ độc đáo, thu hút hàng trăm nghìn khách du lịch văn hóa mỗi năm. Nhưng thực tế thì vào năm 2023, số lượng du khách đến thăm đền Breiðvíkir còn ít hơn Cô Kê.
Cụ thể, con số ghi nhận được của Brevihir là 92.966 người, trong đó khách nước ngoài chỉ là 9.243 người, còn Cô Kê lại ghi nhận lượng khách tăng 71,2% với 105.464 người, trong đó khách quốc tế đạt 14.806 người. Lý do là ngôi đền linh thiêng nằm quá xa trục đường di chuyển và nếu đi từ Siem Reap thì mất khoảng 3 tiếng mới có thể đến được đây. Ngoài ra, nguyên nhân còn nằm ở việc Campuchia chưa thể khai thác tốt nguồn lực của mình, chẳng hạn như đường xá không đủ tiêu chuẩn để xe du lịch đến được các điểm đền nhỏ, thiếu dịch vụ lưu trú cho khách du lịch, cũng như không có chương trình trải nghiệm, hướng dẫn viên hay trung tâm thông tin du lịch. Tệ hơn, hầu hết các đền cổ đều nằm trong rừng hoặc gần khu vực tranh chấp quân sự đầy nhạy cảm. Dù có dân số trẻ, nhưng trình độ học vấn ở đây vẫn còn thấp, phần lớn chỉ học hết tiểu học hoặc trung học cơ sở, khiến họ không đủ kỹ năng để tham gia vào các ngành kinh tế hiện đại. Trong khi ở Siem Reap, mỗi ngôi nhà đều có thể trở thành một quán cà phê nhỏ hoặc homestay, thì tại Brevihir, chuyện này gần như không xảy ra. Cũng chính vì vậy mà người trẻ của tỉnh này thường rời bỏ quê hương để tới các khu vực đô thị như Siem Reap, Phnom Penh hay sang Thái Lan làm thuê. Họ để lại phía sau là cha mẹ già, là ruộng vườn hoang hóa và di sản bị bỏ mặc cho thời gian. Nhưng nguyên nhân sâu xa hơn lại đến từ sự bất bình đẳng vùng miền trong chiến lược phát triển quốc gia. Trong khi Phnom Penh và Siem Reap được rót vốn liên tục, có các dự án quốc tế đổ về như nước, thì những tỉnh như Brevihir gần như nằm ngoài bản đồ ưu tiên. Các khoản đầu tư công tập trung chủ yếu cho hạ tầng trung tâm, còn các tỉnh biên giới thì chỉ nhận được ngân sách vừa đủ để duy trì hệ thống hành chính và vài công trình nhỏ mang tính biểu tượng. Thậm chí nhiều xã ở Brevihir còn chưa có điện lưới quốc gia, trường học chỉ có đến cấp 2, trạm xá thiếu thuốc và đường làng không có đèn. Trong vài năm gần đây, chính phủ đã chú trọng hơn trong việc đầu tư hạ tầng và hướng đến ý tưởng sẽ đưa Brevihir trở thành một vùng du lịch xanh kết hợp bảo tồn sinh kế. Nơi đây hoàn toàn có thể trở thành một mắt xích trong chuỗi du lịch tiểu vùng sông Mekong mở rộng, kết nối các điểm đến như Ubon Ratchathani của Thái Lan, Champasak của Lào và Siem Reap của chính Campuchia. Nhưng để biến điều đó thành hiện thực, cần hơn rất nhiều so với vài hội thảo hay chiến dịch truyền thông. Cùng với đó là các chương trình đào tạo nghề du lịch, hỗ trợ người dân địa phương mở dịch vụ lưu trú, quán ăn và bán hàng lưu niệm. Chính phủ cũng cần có chính sách bảo vệ rừng một cách linh hoạt, kết hợp giữa bảo tồn sinh thái với tạo sinh kế, chứ không phải cấm đoán máy móc. Và quan trọng hơn cả là phải nhìn Brevihir như một vùng đất trung tâm của di sản, của lịch sử và cả bản sắc văn hóa, chứ không phải là một tỉnh đang sống trong những cuộc xung đột biên giới. Vấn đề tranh chấp biên giới và xung đột. Trên vách đá dựng đứng của dãy Dang Rech, nơi ngôi đền cổ Brevihir nằm chênh vênh giữa trời và đất, không khí thường xuyên mang theo sự căng thẳng, khó gọi tên. Vì tại đây, đường biên giới giữa Campuchia và Thái Lan chưa bao giờ thực sự yên ổn. Sau quá trình thiết lập bản đồ của người Pháp, ngôi đền Brevihir đã nằm gọn trong phần đất thuộc Campuchia, nhưng người Thái không bao giờ thực sự chấp nhận điều đó, nên họ vẫn duy trì hoạt động kiểm soát thực tế trong khu vực. Đến năm 1954, khi Campuchia vừa giành độc lập từ tay thực dân, thì Thái Lan đã tranh thủ thời cơ để chiếm lấy ngôi đền. Campuchia đã phản đối và sau đó đưa vụ việc ra Tòa án Công lý Quốc tế, gọi tắt là ICJ. Cuối cùng vào năm 1962, tòa đưa ra phán quyết Brevihir thuộc về Campuchia, tức là dựa trên bản đồ do người Pháp vẽ. Từ đó đến nay, cả hai nước đều lấy phán quyết đó làm điểm tựa, nhưng lại hiểu nó theo hai cách rất khác nhau. Thái Lan chấp nhận để ngôi đền thuộc Campuchia nhưng không bao giờ thừa nhận phần đất bao quanh ngôi đền rộng 4,6 km2, nơi họ cho rằng vẫn nằm trong chủ quyền của Thái. Ngược lại, Campuchia thì khẳng định nếu ngôi đền là của mình thì phần đất liền kề với lối lên đền, vốn là phần không thể tách rời về mặt kiến trúc, nghiễm nhiên cũng phải thuộc quyền sở hữu của họ. Mâu thuẫn trong cách diễn giải ấy đã khiến khu vực trở thành vùng xám kéo dài nhiều thập kỷ, nơi biên giới không được cắm mốc rõ ràng nhưng lại có súng, pháo và doanh trại hai bên án ngữ. Từ sau phán quyết năm 1962 cho đến nay, xung đột nhỏ lẻ vẫn xảy ra, chủ yếu dưới hình thức tuần tra, dựng cột cờ, cắm biển chủ quyền hoặc các cuộc đấu pháo chớp nhoáng. Vào các năm 2008, 2010, 2011, hai bên đã có những trận đấu súng dữ dội kéo dài nhiều ngày, làm cho hàng chục người chết cùng hàng nghìn người phải sơ tán. Nhưng cuộc khủng hoảng mới nhất bùng phát vào cuối tháng 5 năm 2025 lại khác biệt, cả về quy mô lẫn bối cảnh. Nó không còn là những vụ đấu súng lẻ tẻ giữa các toán lính biên phòng mà là một đợt triển khai quân sự có tổ chức, có ý đồ chiến lược, kéo theo cả hệ thống chính trị của hai nước. Vào ngày 28 tháng 5 năm 2025, căng thẳng đã nổ ra khi binh sĩ hai bên giao tranh, khiến một binh sĩ Campuchia thiệt mạng và 3 người khác bị thương. Phía Campuchia cáo buộc Thái Lan nổ súng trước, trong khi Bangkok lại tuyên bố lính của nước bạn mới là bên vượt biên trái phép.
và hành động của họ là tự vệ. Khu vực gần đó, bao gồm cả đường dẫn vào đền Previer, cũng bị phong tỏa hoàn toàn, với ước tính khoảng 300.000 người dân cả hai nước được sơ tán. Trước tình hình đó, các tổ chức nhân quyền và nhiều nước trong khu vực Đông Nam Á đã lên tiếng yêu cầu cả hai thiết lập đàm phán hòa bình. Tuy nhiên, tình hình tại khu vực biên giới không hề hạ nhiệt mà còn leo thang hơn. Vào ngày 24 tháng 7, giao tranh vũ khí được nổ ra trên diện rộng khi cả hai tiến hành đấu pháo hạng nặng. Theo báo cáo, quân đội Campuchia đã sử dụng tên lửa BM-21 do Nga sản xuất để tấn công vào trường học và bệnh viện. Đáp trả lại, phía Thái Lan cũng sử dụng không kích để tấn công vào các mục tiêu quân sự của nước láng giềng. Cuộc xung đột đẫm máu nhất trong hơn một thập kỷ này đã khiến ít nhất 38 người thiệt mạng. Sau 5 ngày giao tranh và chứng kiến thiệt hại về nhân mạng tăng cao, Campuchia đề xuất kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức. Đến ngày 28 tháng 7 tại Malaysia, Thủ tướng Humanet của Campuchia và Thủ tướng tạm quyền Puntham Wechachai của Thái Lan đã đồng ý ngừng giao tranh, nhưng tình hình biên giới vẫn rất mong manh. Đặc biệt, dù đã đạt được thỏa thuận, nhưng ngay sau đó, Thái Lan lại lên tiếng cáo buộc Campuchia vi phạm trắng trợn điều khoản ngừng bắn, khiến dư luận không khỏi nghi ngờ về tính khả thi của bất kỳ cam kết hòa bình nào vào lúc này. Trong khi phía Campuchia một mực phủ nhận cáo buộc, cho rằng đây là sự hiểu lầm hoặc hành động tự phát từ lực lượng địa phương, nhưng rõ ràng lòng tin giữa hai bên vẫn rất thấp. Trên thực tế, lệnh ngừng bắn lần này dù có vẻ là tín hiệu tích cực nhưng vẫn chỉ là một miếng băng gạc đặt lên vết thương hở, một giải pháp tạm thời để chấm dứt chiến tranh. Chừng nào vấn đề chủ quyền chưa được phân định dứt điểm và lòng tin giữa quân đội hai bên còn đứt gãy, thì dù có ký thêm bao nhiêu thỏa thuận, nguy cơ tái diễn xung đột vẫn luôn trực chờ ngay dưới chân đền Previer. Trớ trêu hơn, trong khi hai bên tranh giành từng mét đất gần ngôi đền, thì chính di sản văn hóa ấy lại bị biến thành con tin, một công cụ chính trị không hơn không kém. Điều này không chỉ đi ngược lại tinh thần bảo tồn của Công ước quốc tế, mà còn đặt di sản trước nguy cơ hư hại nếu xung đột vượt khỏi kiểm soát. Không ai muốn phá hủy nó, nhưng mọi hành động quân sự gần đó đều đẩy công trình đến sát bờ vực hủy hoại. Việc bảo vệ di sản này đòi hỏi không chỉ thiện chí chính trị, mà còn là một thỏa thuận quốc tế ràng buộc thực sự, điều mà cả Thái Lan lẫn Campuchia đến nay vẫn chưa sẵn sàng ký kết. Về mặt pháp lý, phần lớn các học giả quốc tế đều nghiêng về phía Campuchia trong việc xác định chủ quyền khu vực này. Lập luận chủ yếu dựa trên các văn bản pháp lý có từ thời Pháp thuộc, các bản đồ thời thực dân, cũng như phán quyết của Tòa án Công lý Quốc tế năm 1962 và diễn giải mở rộng năm 2013. Ngoài ra, bản thân tên gọi Previer cũng có gốc Khmer mang ý nghĩa là ngôi đền linh thiêng, từ đó cho thấy mối liên hệ văn hóa lịch sử sâu xa giữa di tích và quốc gia Campuchia. Nhưng điều ấy không có nghĩa là vấn đề đã được giải quyết hoàn toàn, vì địa chính trị, tâm lý dân tộc và thực tiễn kiểm soát lãnh thổ vẫn là những yếu tố khiến tranh chấp ngày càng phức tạp. Có thể thấy, tỉnh Previer là một lát cắt vừa hùng vĩ, vừa phức tạp, vừa đẹp mê hồn lại vừa đầy vết xước. Nơi đây gói gọn trong mình cả chiều sâu di sản Khmer lẫy lừng, sự đau đáu của những đường biên còn chưa yên tiếng súng và cả nỗi dai dứt của một vùng đất nhiều tiềm năng nhưng vẫn lận đận với nghèo khó. Và trên đây là toàn cảnh tỉnh Previer. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.